Sangha with great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss, and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, ý thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh. Thịnh duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh toát từ y khổ đạt là tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and perfectly enlightened one. Homage to the Blessed, Noble, and perfectly enlightened. Namo Saranto Suche Doye Ola Hudi Sam Miao Samputo Sie. Namo Tạc Đạc Tha Tô Già Đà Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the dusk one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie Ru Lai Zhe Shi Yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors of Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, Ơ Vây Bị Chiêu Nị, Ơ Vây Sang Chư Sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kiên Hoa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 27th of November, 2011. We gathered here in Rosemead, California to discuss the Amitabha Sutra. We are on slide 426. Xin kính chào quý vị. Ngày nay, okay. Speaking of Sutra, Vicky, just before I forget, we need to prepare the two covers for the two sutras, Amitabha Sutra and the Earth Store Sutra, please. We're going to go into printing as soon as we're done with editing. We should be done within, a week, 2 weeks or so, because that's all the time we have left to wrap it up. And so we go into our two for Qi and Chan Qi. During that time, I want Vietnam to start printing it and then shipping it back to us. Okay, so please get the two covers ready for us, please. And next year, we print the two handbooks, because the handbooks are not ready yet. I want the handbooks to be in very good condition, because I feel that's the how the world will perceive our Dharma. That's the entry to our Dharma. So I want to spend as much time as possible to refine it. We're hiring a editor, professional editor, to edit it. And no, don't look up, don't make faces like that, because this person made a proposal, and she proposed to do the things that I wanted to do, but I didn't know how to do, to meet the standards for editors, what they're looking for in the content structure. So I read about that, but I didn't know how to do it.
You have to do it several times before you get a hang of it, I guess. So this person here is proposing to do that without altering the content, the style, just altering the structure and make it more not as offensive. Because I tend to criticize Westerners, and he says, if you want to appeal to Westerners, you don't want to criticize Westerners too much. and if you criticize them, they may not be willing to pay for the books. So, when she speaks money, that's when I listen. But anyway, so in next year, beginning next year, we should be able to finalize the 2 handbooks and then go into printing. It should be very nice. I expect the China handbook to be very, very, very good book. If we restructure it as per the professional standards of the publishing houses, I think we have a pretty good chance of getting published. Because I feel it's much better quality than many meditation books I've seen in the marketplace. Nói quý vị biết là mình sẽ soạn in kinh Địa Tạng với kinh Phật thuyết A Di Đà. Hy vọng 2 tuần nữa mình sẽ hoàn tất hai cái bản đó, bản tiếng Anh, bản tiếng Việt, để có thể in trong 2 cái thiền thất với Phật thất. Chúng ta sẽ in kinh bên Việt Nam rồi gửi về đây lại. Còn 2 cuốn kinh mà cuốn Cẩm nang về thiền với Cẩm nang về tịnh độ thì chắc đầu sang năm mình mới sửa xong. Lý do là cái chuyện Cẩm nang thiền đó, tôi rất là thỏa mãn với cái nội dung của đó. Để bây giờ bên tiếng Anh đó, mình phải cần là mướn một cái người chuyên viên để ta sửa lại cái nội dung, không phải cái nội dung mà ta sửa lại cái cơ cấu của cuốn sách. Tại vì người Anh đó, người Mỹ đó, có lúc mà biên cuốn sách mà họ có một cái cách biên của họ, thành mình phải học cái cách đó, thành có người sẽ giúp làm cái chuyện đó, rồi mình sẽ sửa lại tiếng Việt để theo cái cơ cấu như vậy. Rồi mình sẽ sửa cuốn sách tịnh độ sau. Thành ra đầu năm mình hy vọng cái đầu năm mình sẽ 3 tháng đầu năm mình sẽ làm xong 2 cuốn sách kia, rồi mình sẽ in sau. Thứ đầu năm mình sẽ có kinh gửi, hy vọng kinh gửi từ Việt Nam về, rồi in một mớ kinh nữa. Okay. We are talking about the benefit of the Pureland Dharma door. Đang nói về cái lợi ích của cái pháp môn tịnh độ. Đức Phật thấy cái lợi ích nó lớn lao quá, thành Đức Phật phải nói cho chúng ta biết. What happens is the Buddha uses his Buddha eyes, not only the 5 eyes, but the Buddha, when he looked at the benefits of this particular Pureland Dharma door with his Buddha eye, he saw a tremendous, inconceivable amount of benefits. That's why he says, I can see that. The things he can see in terms of benefits are beyond our imaginations. Cái mà Đức Phật, Kim Cương Phật dùng cái Phật nhãn để mà nhìn cái lợi ích của cái pháp môn tịnh độ này nữa. Mà Phật thấy Phật nhãn đó, cái Phật nhãn á, có nghĩa là có Phật mới có thôi. By the way, of all the 5 eyes, the Buddha eyes, only the Buddha has it, none of us has it. Trong cái ngũ nhãn cái này không rõ, thường người ta giảng không rõ đó. Trong cái ngũ nhãn á, thần thông người ta gọi là ngũ nhãn á, thì có một cái con mắt là con mắt của Phật, Phật nhãn. Thì con mắt đó có Phật mới có thôi, chúng ta không có được. This Buddha eye, only the Buddha has it. We don't have it. So when the Buddha looks, yes. You can have the 5 eyes, but only the Buddha has the Buddha eye. Okay? Fully operational. So people have part of it. Yeah, a part of it, but not full power. Okay. So when you don't have full power, you cannot see everything the way the Buddha sees. Có người hỏi tại sao mình tu cái pháp là mình có được ngũ nhãn? Tại sao thầy nói chỉ có Phật mới có Phật nhãn? Tôi nói là khi quý vị tu luyện như vậy đó, thì quý vị mở được ngũ nhãn đúng. Nhưng mà cái ngũ nhãn đó phần lớn khi chúng ta mà mở được cái
Phật nhãn ấy, thì cái Phật nhãn nó không có cái hoàn toàn công dụng của nó. Có Đức Phật nó có hoàn toàn công dụng của Phật nhãn thôi. Okay? And for example, in the five eyes, there's something called the Dharma eye. Chẳng hạn như trong cái ngũ nhãn có một cái gọi là cái pháp nhãn. Okay? This Dharma eye here is enabled to see the Dharma everywhere you look. Cái pháp nhãn này lúc quý vị mà dùng cái pháp nhãn này mà nhìn đó, thì bất cứ nhìn cái gì cũng thấy cái pháp ở trong á. What does it mean? If you use the Dharma eye to look at, let's say, Charlie, our friendly dog here, who comes here and on the weekend to listen to the Dharma lectures consistently. He only misses maybe 3 lectures most per year. That's pretty remarkable. It's incredible. Ở đây như chùa chúng ta có mấy cái con chó đó, được con chủ dẫn tới nghe kinh. Cuối tuần dẫn tới nghe kinh. Thứ Bảy, Chủ nhật đều dẫn được tới nghe kinh. Năm mất khoảng chừng 3 bữa nghe kinh thôi. Cái phước con chó nó dễ sợ như vậy. This is how incredibly blessed he is. Okay? Nghe kinh như vậy trồng chủng tử của trí huệ cho con chó. The plant the seeds of blessings. Okay. So if you use the Dharma eye to look at, let's say, Charlie, our friendly dog, you see there's Dharma being spoken. Thấy cái con chó, bởi vì mình thấy cái pháp đang biểu hiện qua cái con chó. Thì cái người mà có pháp nhãn á, thì hiểu được cái pháp sau khi thấy con chó. So the person who uses Dharma eye to look at Charlie the dog, he sees the Dharma, what Dharma is being spoken at that moment. Thì thấy được cái pháp đang được nói lúc đó, được biểu tượng lúc đó. Okay? So this particular Dharma eye, okay, everyone can open it. Cái pháp nhãn này ai mở cũng được hết, không phải riêng gì, ai cũng có thể mở cái pháp nhãn này. However, only the Bodhisattvas, Dharma eye, are the most powerful. Second to the Buddhas. Nhưng chỉ có những cái vị Bồ Tát mới cái pháp nhãn của vị Bồ Tát mới thật sự là mạnh. Okay? Chỉ thua Phật thôi. Whereas the Arhats, Dharma eye is very, very weak. Ngược lại, cái pháp nhãn của cái vị A-la-hán đó, nó rất là yếu. Okay? Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So anyway, going back to the theme that the Buddha used his Buddha eye, and he sees all these wonderful benefits, and he says, I see these benefits, and that's why I need to tell you. Thành Đức Phật nói trở về lại cái văn của kinh, là Đức Phật dùng cái Phật nhãn, Đức Phật thấy được những cái lợi ích nó lớn lao không thể tưởng tượng được. Chúng ta có thể tưởng tượng được. Phật mới nói rằng tôi thấy được những cái đó, nên tôi phải nói cho quý vị nghe. So I see them all, and I can see all the true Dharma, the ultimate Dharma, true marks. Ngài thấy được cái pháp rốt ráo của thật tướng. Okay. Bởi vậy mới thấy được cái lời đó. He sees the true benefits here. He saw all these benefits. The benefits he sees is the true benefits, not the benefits that as we confused people understand as benefit. Cái lời mà Đức Phật thấy đó là cái lời này nó rất rõ ràng, nó rất là thực sự là lợi. Còn nhiều khi người phàm phu chúng ta khi nó bàn về cái lời đó là mình còn nhìn thấy cái lời qua cái mắt của phàm phu, thành ra cái lời chúng ta thấy nhiều khi là nó thật sự không phải là lợi đâu. So what are the benefits he's seeing? If he sees the benefits, of course, there are things that we cannot possibly explain everything to us. So he can explain things that we can comprehend. Cái Phật nhãn đó, thấy nhiều quá, không cách nào mà giảng hết cho chúng ta thấy được. Nhưng Phật chỉ đại khái nói những cái vài cái lợi ích mà biểu tượng rất lớn lao mà quý vị
chỉ có pháp môn tịnh độ mới có thôi. So he explains to us these special benefits that representative benefits that are peculiar to the Pureland Dharma door. The first and foremost is the benefit of horizontally escaping samsara. Cái lời đầu tiên hết đó là I'm sorry. The first benefit is when you go to this Dharma door, you end confusion, and you recite the Buddha's name properly. You will open true wisdom. Tôi xin lỗi quý vị, tôi sửa lại một tí, tôi nói giảng hơi trật một tí. Tôi xin lỗi quý vị. Cái lời đầu tiên Đức Phật thấy, Đức Phật nói rõ ràng cái pháp môn tịnh độ này, pháp môn rất là cao siêu. Rằng quý vị tu cái pháp môn niệm Phật này, quý vị sẽ mở được cái trí huệ và quý vị sẽ liễu được cái sự vô minh. Đó là lời đầu tiên. Okay? So the first and foremost benefit is that you will be able to end your confusion. Okay? All Dharma doors in Buddhism are designed to end confusion. Nói cách khác, tất cả những pháp môn trong Phật giáo đều, mục tiêu đều là liễu để đoạn cái vô minh của chúng ta. Thành Đức Phật nhắc lại, đừng có coi thường pháp môn tịnh độ này. So the Buddha reminds us, he says, please do not belittle or look down upon this simple recitation dharma of the Buddha's name. It may be very simple, but it can end your ignorance if you cultivate it right. Thành Đức Phật nhắc lại là pháp môn này mặc dù rất giản dị, chỉ niệm Phật thôi, thì vẫn có thể giúp quý vị đoạn được cái vô minh của quý vị. You have to, don't have to look very far. All you have to do is recite the Buddha's name. And you do it right. Then you can end your confusion. Thành ra Đức Phật nhắc lại, không cần phải chạy đâu xa hết. Quý vị chỉ cần niệm Phật thôi, thì quý vị sẽ đoạn được cái vô minh của mình. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Nhập Lạc có một cái câu chuyện để mà kể. Nào, phải có chuyện gì? Thắc mắc về chuyện đó hả? Okay. The question she has is when I explain about the five eyes. The Buddha's eye is Buddha's eye is the most powerful, more so than anyone else. And then the Bodhisattva's Dharma eye is more powerful than the rest. Only second to the Buddha. Okay. So the question she has, what about the arhats? I intentionally skip the arhats because I've been accused of belittling the arhats all the time. So that's why I didn't mention the arhat today. But someone insists on asking about the arhats, so I have no choice. Hồi nãy lúc tôi giảng cái ngũ nhãn đó, khi nói tới Bồ Tát, tôi cố ý tôi làm lơ, không nói về A-la-hán, tại vì tôi bị người ta thường chỉ trích tôi là tôi chuyên môn chọc quê mấy người A-la-hán, coi thường người A-la-hán. Thành tôi cố ý tôi không nói gì về cái ngũ nhãn của người A-la-hán hết đó, mà cuối cùng vẫn bị bắt nói như thường. Mà câu hỏi nó ác ôn côn đồ Việt Cộng lắm, tại vì tôi không muốn nói bàn về cái A-la-hán, cái pháp nhãn của người A-la-hán, mà cũng phải bị nói như thường. Cảm ơn cô. So I've been served in that when I spoke of the Bodhisattva's Dharma eye, I intentionally skipped the Arhat's Dharma eye because I didn't want to bring up a controversial subject or at least appear to be belittling the Arhats.
But now they insist on exactly asking me about what I wanted to avoid talking about. So if I talk about it, it's because someone asked, not because I offered. Thành cái ngày hôm nay mà tôi nói xấu, tại vì không phải lỗi của tôi. Có người bắt tôi nói, okay? Tại không phải lỗi của tôi. So it's not my fault at all because I'm being forced to talk about it. Okay? All right. The Arhat's Dharma eye is virtually blind. Nếu quý vị hỏi tôi xin trả lời thẳng thắn. Cái pháp nhãn của cái vị A La Hán như là như bị mù vậy rồi, không thấy được cái gì. I'm kidding, of course. Tôi đừng đùa cái vị đó. Why am I making fun of the Dharma eye of the Arhat? Tại sao tôi đừng khôi hài về cái chuyện mà pháp nhãn của ngài A La Hán? Tại vì cái pháp của ngài Bồ Tát đó, là những cái pháp ngài Bồ Tát tu nó nhiều, nó rộng hơn cái pháp của ngài Bồ Tát nhiều, của ngài A La Hán nhiều. Thành ra vì những cái pháp mà người A La Hán tu đó, người ta rất eo hẹp, rất quá eo hẹp đấy. Thành cái pháp nhãn khi họ mở ra, cái pháp nhãn chỉ thấy chừng nữa thôi. What happens is this: when the Arhats practice their dharmas, the number of dharmas they practice is very, very limited. And therefore, when they open the dharma eye, that's all you can see. Whereas the bodhisattvas, ngược lại những ngài Bồ Tát á, ngay từ lúc đầu những ngài đã tu cái pháp nó rộng rồi. Right from the outset, from the get-go, the bodhisattvas practice innumerable dharma doors. And that's why when they open the dharma eye, they see a lot more. Such cause, such is the effect. Thành rõ ràng như vậy, tại vì cái pháp tu nó rộng quá đấy. Thành khi ngài Bồ Tát mà mở cái huệ nhãn ra đó, thì ngài thấy được rất là nhiều hơn ngài A La Hán nhiều. Okay? All right. Does anyone else any other question? Có ai còn thắc mắc gì nữa không? No questions? Okay, we can move on. Okay. So, anyway, going back to slide 426. So the first benefit is that this recitation Dharma door can unfold true wisdom. Thành cái lợi ích đầu tiên hết á, rất quan trọng là cái pháp môn niệm Phật này sẽ giúp quý vị liễu cái vô minh. Okay? It's that simple. It will end your ignorance. We're planting the seeds to unfold true wisdom. Mỗi lần quý vị niệm Phật, quý vị đang trồng cái chủng tử để mở ra cái trí huệ chân chính. All right. Number 2, the benefit of horizontally escaping samsara. Reborn in the Western Pureland and certified the 3 non-retreats. Cái thứ nhì, cái lợi thứ nhì rất quan trọng, mà chỉ đặc biệt cho cái pháp môn tịnh độ này thôi, là quý vị có thể hoành siêu tam thế và sinh vào cái cõi Tây phương cực lạc và đắc được cái tam bất thối. So the benefits of horizontally escaping samsara, cái lợi thứ nhì này là cái lợi cho những cái người, nó quan trọng cho những cái người mà không có đủ sức liễu được cái vô minh của mình. This particular second type of benefits is critical to all of us, those of us who have no way, have no potential to end our own ignorance. Okay, and if we don't end our ignorance, we will have to cycle back into the reincarnation wheel. Những cái người mà không có khả năng mà liễu cái vô minh của chúng ta đó, của chính mình đó, thì trong tương lai khi mà chết đó, thì sẽ lọt vào cái vòng sanh tử lại. Vào sanh tử như vậy
thì sẽ khó mà đắc giải thoát. Thành ra cái thoát là thoát hoành siêu tam thế này là thoát ngang ra, chạy ra ngoài, là mình thoát ra khỏi cái tam thế, mà không phải là thoát là vì mình liễu sanh tử, mà thoát là tại vì mình nhờ đắc được vãng sanh và khỏi cái tây phương cực lạc. So what happened? This particular Dharma door here makes it very special, make it very important in Buddhism. One of the most important Dharma doors in Buddhism is the ability to escape the wheel reincarnation, and yet while we have not ended our ignorance yet, our birth and death yet. Thì cái khoảnh siêu tam thế này quan trọng, tại vì thường trong Phật giáo muốn giải thoát được cái sanh tử, liễu cái sanh tử thì phải mở trí huệ. Đằng này mặc dầu trí huệ mình chưa đủ, mình vẫn được giải thoát như được. Thì chỉ có cái pháp môn tịnh độ này mới làm được như vậy thôi. So the Pureland Dharma door characteristic is that it allows us for an horizontal escape from the wheel of reincarnation while we are not enlightened yet, while we don't have true wisdom yet. Okay? And you escape it by being reborn, by obtaining rebirth to the Pureland. Mình thoát cái liễu cái sanh tử bằng cách là mình trốn về cái cõi tịnh độ. And when you're there, another characteristic of this particular Dharma door is you certify to the three non-retreats. Thành ra cái phần khác cuối cùng là cái lời này nữa là quý vị chứng được tất cả những cái người mà vãng sanh về tây phương cực lạc đều được chứng đắc cái tam bất thối, niệm bất thối, vị bất thối và hành bất thối. The three non-retreats are position, non-regression in position, non-regression in practice, and non-regression in thought. Okay. So in brief, this is described in the sutra as a benefit of inconceivable merit and virtues. Thành ra nó tóm lại là trong kinh này đó, những cái lợi ích này đó, nó được mô tả bằng cách gọi là những cái lợi ích bất khả tư nghị mà quý vị không thể nào tưởng tượng mà có thể có được. Với pháp môn nó tuyệt vời như vậy. So this is what's fascinating about this particular Dharma door here. It has inconceivable merit and virtues. Okay, and this is at the nominal level. Đây là ở cái trình độ của cái lý, phương diện lý. Any questions? 427. We also should further explain, elaborate the benefits of this particular Dharma door at the phenomenon level. Về cái phương diện mà sự, okay, then thì cái lợi ích đó, nó ám chỉ về cái lúc mà mình chết đó, thì mình có thể dựa vào cái từ lực bằng cách là cái công phu niệm Phật của mình, hoặc là cái tha lực là cái thần lực, cái nguyện lực của ngài A Di Đà Phật để có thể đắc được cái tâm bất loạn. At the phenomenon level, it refers to its benefit, refers to at the time of death, that you're able to rely on your own recitation power, meaning self-power, or other power refers to Amitabha's power or vow power, to be able to attain a mind without inversion. Okay. Any question? Ai thắc mắc về chuyện này không?
And this benefit here is referred to as a great benefit because if you recite the Buddha's name and attain a state of lack of inversion, lack of confusion, then you can be reborn to Western Bliss Pure Land, leave suffering, attain bliss, and birth and death. Cái đại lợi ích này là có nghĩa rằng vì chúng ta niệm Phật thì đã đắc được cái tâm bất loạn, thành có thể sinh vào cõi Tây Phương Cực Lạc, liễu khổ và đắc lạc và liễu sanh tử. The fact of the matter is that when we die, this is a critical junction in our life, and at that point in time, it's very hard to retain control of our destiny. Sự thật là như vậy nè. Những cái người mà phàm phu á, người ta chỉ lo về cái sự sống ngày hôm nay thôi. The ordinary people, they're so preoccupied with living that they ignore this critical path of death. Vì họ lo cái mưu sinh, họ lo cái sự sống ngày hôm nay trước mắt đó, trước cái lỗ mũi đó, thấy được cái lỗ mũi đó, thì họ quên cái đại sự là lúc mình chết đó. They forget the importance of the time of death, because this is when our mind becomes very chaotic. Lúc mà chúng ta chết, rất khó mình được giữ cái tự chủ lắm. Lúc đó cái tâm rất là tán loạn. At that point in time, your thinking mind that you rely so much on your daily life no longer operates. Lúc đó quý vị biết không, cái tâm của quý vị đang suy nghĩ ngày hôm nay đó, suy nghĩ dùng cả ngày đó, okay. Cái tâm mà quý vị đã ý lại vào nó cả cuộc đời quý vị đó, thì nó không có làm việc nữa, hết làm việc rồi. Okay. And so you cannot dwell on that anymore. You're at a loss. Suy nghĩ không được. Không thể nào phân biệt được nữa. You cannot discern anymore, which scares you. Lúc đó mình sợ, làm cái gì rất là sợ sệt. At the same time, your habit energies swell up from an eighth consciousness. Đồng thời, những cái tập khí của mình á, bắt đầu nó khơi lên từ cái bát thức. Okay. In particular, the evil habit energies tend to mature during this time. Nhất là trong cái thời gian này nữa, thì rất có nhiều những cái ác khí, những cái chủng tử ác đó, nó bắt đầu nó thành thục từ cái a la gia thức của chúng ta, thành ra khiến chúng ta bị phiền não. And this is what causes us great afflictions. Okay. So this is at this critical junction, we are under siege. We are besieged, and this is what most people do not realize. Cái này là cái sự thật thực tế mà phần lớn chúng ta đều phải đương đầu ấy, khi mà chết, mà không ai biết cái chuyện đó. Okay. And that's why practitioners of Pureland Dharma door must cultivate both blessings and wisdom. Bởi vì vậy, cái người thực sự muốn tu Tịnh Độ Tông là phải tu một cách thăng bằng, một cách vẹn toàn, vừa tu phước và tu huệ. All Pureland Dharma door practitioners must have balance in their practice. Cái này, mà tôi xin nhắc lại, những cái người mà tu Tịnh Độ Tông phải chú ý tới cái chuyện này, là phải tu vừa phước và cái huệ luôn.
Nếu không có tu cái sự thăng bằng trong cái sự tu hành của mình là quý vị sẽ gặp rất nhiều trở ngại. If you do not pay attention to making sure that you have a balanced approach in your cultivation is balanced, then you have a lot of problems. Okay? So, what does it mean you cultivate birth blessings and wisdom? Nghĩa là quý vị phải làm gì để mà tu phước và tu huệ luôn. In order to seek the three blessings, wisdom and rebirth. Mình cần tu phước với huệ luôn á, cùng lúc á, là tại vì để mà cầu được ba cái loại là phước, huệ và vãng sanh. And you need the proper amount of blessings and wisdoms to aid in your causes for rebirth. Nhất là quý vị phải biết là có cái đủ phước, có đủ trí huệ để có đủ những cái trời duyên, trời nhân để mà đắc được cái vãng sanh. Okay, any questions? Yeah. Không chỉ chết rồi hỏi làm gì? This woman asked a question. She says, before I fell into the ocean and the wave beat up on me. I wasn't hurting, but I felt no pain and no affliction. I was prepared to die. In people in those cases, can they obtain rebirth? I said, why do you ask? You didn't die, so what's the point asking about that situation? It doesn't apply to you anymore. It's irrelevant anymore. Why do you complicate my life? Tại sao làm khó làm dễ thầy ngày hôm nay? This is the second hard question she asked me today. Đây câu hỏi khó thứ nhì mà cô đã hỏi ngày hôm nay. Mỗi tuần chỉ có hỏi một lần câu hỏi khó thôi. Every week, remember, you only ask one hard question, one tough question. You ask two tough questions, then you over your quota. Hỏi quá nhiều, thầy buồn lắm. Okay. What happens if you die and you're not afflicted? What happens to you? Nếu mình chết, mình không bị phiền não, chuyện gì xảy ra? If you're not afflicted, then you will not fall to the three lower realms. Nếu quý vị lúc chết mà không bị phiền não, thì quý vị sẽ không bị đọa. Okay? Let's establish that. Phải hiểu rõ như vậy đó. If you maintain the calmness of mind when you die, you will not fall. Nếu lúc mà quý vị chết, lúc còn lâm chung, mà có thể giữ được cái tâm mình bình thản, không bị phiền não, thì sẽ không bị đọa. Okay? Number one. Đó đầu tiên. Number two. Can you obtain rebirth of the Pureland? Chết mà không bị phiền não vậy. Thứ nhì, mình có thể sinh vãng sanh được hay là không? What do you think? Các vị nghĩ sao? Yes, text. Only if you already have blessings to go there. And why would you go to Pureland just because you're calm when you die? There have to be other factors involved. Hôm nay ông nói là muốn vãng sanh á, thì có phước mới vãng sanh được chứ. Đâu có nghĩa là cái tâm mới bình thản, đâu có nghĩa là vãng sanh được đâu. Đồng ý không? We agree with that? Of course. The calm mind is only one condition. It's not everything. Okay.
Can you obtain rebirth when you are afflicted? Nói cách khác, quý vị lúc quý vị bị phiền não có thể vãng sanh được không? Let's have a show of hands. Handan. You think it's possible to obtain rebirth when you're afflicted? Possible if you get the right help at the right time. Handan says, possible you get the right help. Tôi hỏi cô Handan là mình có thể vãng sanh được khi mà mình bị phiền não không? Cô nói có thể được nếu như mình được người giúp đúng lúc. Yes, text. You disagree. No, I think you could. But it won't be because you were afflicted. It would be because you achieved this proper samadhi earlier. Or you get help again. The afflictions are going to cast you from lower realms. It's only because of affliction. Ông nói là có thể là tại vì trước mình đã đặt cái định lực cao thành mình có thể thành được như vậy, hoặc là mình được người ta giúp. Let me clarify for you. If you are afflicted, nói cho quý vị rõ ràng, khi quý vị chết á, mà tâm quý vị nó bị phiền não, when you at the time of death and you are afflicted, you will fall and you will not be able to obtain rebirth. Lúc mà chết á, chẳng hạn như những cái người bệnh hoạn mà chết, in particular, let me remind you for all of you listening in. If at time of death you ill and your body is in pain, your mind is afflicted, okay? Most likely you will not be able to obtain rebirth. Người bệnh hoạn mà chết á, thì lúc mà chết đó tâm bị phiền não, đang đau đớn, cơ thể nó đau đớn, tâm thần nó đau đớn, thì những cái người đó phần lớn sẽ không đắc được vãng sanh đâu. Nói cách khác, nếu như quý vị, cái tâm quý vị mà lúc mình chết đó, mà bị phiền não đó, không đắc được vãng sanh đâu. Let me stress for you again, especially for the engineers who listen in. If you are afflicted when you die, you will not be able to obtain rebirth, period. The engineer, wait a minute. Yes. Huh? That's right. You still have 49 days. That's what he cares. Okay, I'm leaving, he says. I'm okay. Let me stress this for you. This is what you don't understand. This is why it's a lot more complicated than you think. Cái chuyện này là những cái chuyện mà nó phức tạp quý vị không thấy được. Lúc mà quý vị chết, chẳng hạn như lúc quý vị bệnh hoạn á, mà chết á, thì lúc đó tâm mình đang đau đớn, cái thân mình đau đớn, làm sao mà mình không phiền não được? Mình đang bị đau mà, mình đang khó chịu. Remember, when let's say you're sick, and then you die. Or let's say you're driving there and you're hit by a truck. Okay? At the moment of death, you're very upset, you're afflicted. So when you're like that, you cannot obtain rebirth. Phải nhớ như vậy, trong khi mình chết như vậy mà mình bị phiền não vì bất cứ lý do nào, có thể cái thân mình nó đau đớn, mình đang bệnh hoạn, thành cái thân nó đau đớn quá đây. Mình bị cái phiền não, mình đang khó chịu cái đau của mình. Hoặc là mình đang đi sống vui vẻ, bộ những cái xe người láng giềng tới nó cán mình chết đi, mình giận người láng giềng. Cái đó là đều phiền não hết, cái phiền não đó khiến cho ta bị đọa. Như điều cái ông Kỵ Sương nói rõ ràng á, mặc dù lúc đó ông bị đọa, đáng lý bị đọa, nhưng đều vẫn còn 49 ngày để mà gỡ cái đó. You still have 49 days to do something about that affliction. So during the 49 days, lúc mà 49 ngày đó là cái thời gian mà có thể dùng, chúng ta có thể dùng cái pháp để mà gỡ cái phiền não đó. So what happened during the 49 day period? We can utilize the Pureland Dharma door or other Dharma doors to resolve your affliction. Your mind has to be pure before you can obtain rebirth to the Pure Land. Giảng quý vị nghe chuyện này, cái bí mật này nè. Tâm quý vị mà không được thanh tịnh đó, thì quý vị không đắc được vãng sanh về cõi Tây Phương Cực Lạc đâu. Nó gọi là cõi tịnh độ là tại vì những cái người thanh tịnh, cái tâm họ thanh tịnh mới đắc được vãng sanh về cõi tịnh độ. It's called Pure Land because it's reserved for the people with the pure mind. Is it clear? So if your mind is afflicted, how can you obtain rebirth? It's impossible. It's like oil and water. It doesn't mix.
Thành ra nhớ như vậy. Nếu như cái tâm quý vị mà không thanh tịnh đó, mà bị phiền não đó, là quý vị không thể nào đắc vãng sanh được. Cái tâm quý vị phải thanh tịnh mới đắc được vãng sanh. Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. So the last point in this slide here in the Rebirth Sutra, kinh cuối cái điểm cuối cùng của cái kinh trong kinh Lăng Nghiêm nói rằng it says that pure thought, nói rằng cái thuần tưởng, cái tư tưởng nó hoàn toàn là thiện, lương thiện, không có gì ác ở trong đó. The pure thought here, here's another explanation of purity. Đây là một cái giảng cho quý vị thấy, là giảng về cái thanh tịnh. Kinh nói rằng là cái thuần tưởng này là nó hoàn toàn tốt mà không có cái ác nào ở trong. Okay, with that kind of mind, then you will fly, meaning you will surely be born in the heavens. Với cái tâm như vậy, nếu tâm quý vị hoàn toàn lương thiện và không có ác á, thì quý vị sẽ được sanh vào cõi trời. Hồi nãy cái cô nhập lạc đó, cô hỏi rằng cái tâm mình mà không bị phiền não, tâm mình mà trống, mình an phận, có được vãng sanh là không? Còn xa lắm. So the answer, this is another more details for the question earlier of ruler who asked about what if your mind is resigned and your mind is detached. Can you obtain rebirth? I say not necessarily. It's still very far. At this point in time, if you want to obtain rebirth to the heavens, to be, let's say, with the Christian God, then you need to be a mind that is purely has good thoughts and absolutely no evil thoughts. Then you're reborn to the heavens. Okay. Furthermore, hơn nữa, if you have an ascending mind, ngược hơn nữa, nếu như cái tâm quý vị là cái phi tâm, có nghĩa là cái tâm mà nó hướng thượng. What's the ascending mind? Một cái tâm mà cao thượng. Bởi vậy, lúc mình tu hành, mình nhấn mạnh cái chuyện cao thượng, sống đạo đức vì vậy đó. Quý vị hiểu không? Now you understand why when we teach you about Buddhism, we keep on stressing that we should harbor a mind that is lofty, a mind of virtues. Okay? Nó có lý do. Trồng cái nhân như vậy. Okay? When you have that kind of mind, khi tâm quý vị mà được cao thượng như vậy, thì cái kinh gọi là phi tâm đó, cái tâm mà nó bay lên, nó hướng thượng. This is a mind that aspires, has lofty aspirations. Then, this mind here is replete with three seekings. Thì nó đầy đủ với ba cái loại cầu, truy cầu. And then it naturally opens up, and you see the Buddha's 10 directions, the Pureland, and you be reborn there. Và lúc đó, cái tâm quý vị đó, nó tự nhiên nó mở ra, nó khai tâm ra, tâm khai, và quý vị thấy được tất cả chư Phật của mười phương, những cõi tịnh độ, và sẽ được vãng sanh vào cõi tịnh độ. Okay, thì so you see, it takes a special kind of mindset to be able to obtain rebirth to the Pureland. It's not that simple. Quý vị biết không? Cái tâm phải có một cái tâm cao thượng, tâm rất là đặc biệt mới có thể đắc được vãng sanh, không phải là dễ đâu. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. She says, ask a question. She says, what if you make a vow? And he says, if I accomplish my vow, then I go for rebirth. I don't accomplish my vow, I won't obtain rebirth. So if I complete my vow, can I obtain rebirth?
What do you think? Quý vị nghĩ sao? That's a good question. Câu hỏi này hay. Mình lập cái nguyện, mình làm xong cái nguyện đó, mình hoàn tất cái nguyện của mình có được vãng sanh là không? Yes or no? Roberta, what do you think? If you make a vow, you say, if I complete my vow and I obtain rebirth, I complete my vow, I don't obtain rebirth. Can you obtain rebirth? No. Text says no. You don't know. Okay, có người nói, someone says, có người nói có người nói không. Có người nói không, có người nói có thể. Do I hear yes? Có ai nói có không? Raise your hand, you think you're yes. What do you think? Quý vị nghĩ sao? Okay, remember, quả nhân nhớ đó, một tuần chỉ hỏi một câu hỏi khó một lần thôi đó. This is câu hỏi khó đó. This is a tough question. I'm reminding của Gina, that's a tough question. Her quota is used up. Dùng hết câu hỏi khó đó. Yeah. Bây giờ ăn chay được chưa? Không được đi giảng sanh. She has a cute wow. She says she's been a disciple of Master Hsuan Hoa for 20 years now. And she cannot become vegetarian. 20 năm rồi, quy y với Hòa Thượng Tiêu 20 năm rồi mà ăn chay không được. Thành tới chùa này tu ngồi và là nguyện ngồi 24 tiếng đồng hồ liên tiếp. So she came and she made a vow, said, I'm going to sit here for 24 hours. And if I sit for 24 hours, I will be able to become vegetarian. And she became vegetarian after sitting 24 hours. No, you will not be obtained rebirth. Nguyện thôi, mình đắc vãng sanh không được đâu. Phải nhớ như vậy nè, cái vãng sanh á, là mình phải cần Phật giúp mình mới vãng sanh được. You have to remember, for you to obtain rebirth to the Pureland, ultimately you have to rely on the Buddha's help. You rely on the Buddha's vow power, not your own vow power. Đây là quý vị phải nhớ rằng cái pháp môn tịnh độ nó đặc biệt cho đó. Mình lợi dụng cái nguyện lực của Phật. Còn cái nguyện lực của mình đâu có đủ đâu. Our own vow power is inadequate. Agree? Does it make sense? Because it's beyond us. It's too far away. You can cultivate all you want, but it will not be enough. Sự thật là như vậy nè. Quý vị có thể tu đến hết sức mình đi nữa, cũng vẫn chưa đủ sức mà tới đó được. Thành phải nhớ, phải biết khiêm tốn cho đó. Cái pháp môn này là pháp môn của người khiêm tốn. I'm reminding you, this is Dharma door of modest and humble people. Arrogant people will not make it. I'm not looking at anyone in particular, okay? Tôi không nhìn bất cứ người nào đặc biệt hay nhớ, đừng nói về cái chuyện người đang ngạo mạn là không được nghe. I'm not looking at anyone, tôi không nhìn ai hết á. Nói những cái người ngạo mạn khó mà đắc vãng sanh dễ sợ. Tại vì cái người này nghĩ là mình không cần Phật, nghĩ là mình tự sức, tự lực đủ rồi. Mấy người đó vãng sanh không được đâu. Yes, Roberta. Working in medicine for years, Yes. I took care of a lot of patients that died while I was working. Yes. And they all were serene when they died. Right. So it doesn't mean where they went. We don't know. Yeah, it's no guarantee. I mean, that's kind of the way they go out. Yeah. 99% of the time. Yeah. Quiet and relaxed. Yes. Which is a good state, by the way. It's a good state. Because when you serene like that, most likely you'll be reborn as a human realm or the heavenly realms. It's a very good state. Okay? The serenity is a form of clarity of mind.
Okay? If the clarity of mind, if this person has a good life, if this person leans towards goodness, he or she will most likely be reborn in the heavens. Okay? It's a good thing. A good state. Okay? Pureland is way above that. Pureland is not goodness only, but Pureland mind is a mind of loftiness. It's a mind of virtue. Let me tell what mind it is. Let me put it this way for you to give you an idea. A goodness mind is a mind that is, okay, I will not do evil. That's a mind of goodness. Cho quý vị hiểu cái ý nghĩa của cái tâm thiền với là cái tâm cao thượng như vậy này. Cái tâm thiền là cái tâm mà nói là tôi không làm chuyện ác, là tâm thiền. Okay? Còn cái tâm cao thượng, whereas the lofty mind is what? The mind that says, I will take a big loss. I'm prepared to take a big loss. And will not tell anyone about it. Cái tâm cao thượng như vậy, thưa quý vị, quý vị nói là tôi sẵn sàng hy sinh, chịu thiệt thòi rất là lớn lao, mà không bao giờ than phiền, không bao giờ nói cho ai biết, không bao giờ than thở một tiếng. I can't do that, let me tell you. Tôi làm không được. Vì sao I complain? Tại tôi than phiền hoài. Khó quá, hỏi khó tôi than phiền lắm. I remember I just complained about the question being too hard questions in the same day. That's too much for me. That's a complaint. That means the mind is not lofty at all. You see? Why? What's so funny about the text? Thank you. I resemble that. Quý vị thấy không? Cái tâm thiền là cái tâm nói là tôi không làm ác thôi, là tâm thiền, là tâm tốt. Còn cái tâm mà cao thượng là cái tâm mà nói là tôi sẵn sàng chịu lỗ lã thiệt thòi rất là lớn lao, mà không bao giờ than phiền, không bao giờ nói cho ai biết hết. Okay. Thành cái đó là cái ngay cá nhân tôi làm không nổi nữa. Là tại sao? Hỏi câu khó thầy than ngay lập tức, sao hỏi khó gì? Tâm còn nhỏ nhen quá, khó mà sợ, khó là than phiền. Tâm thiếu sự cao thượng. Không phải dễ đâu, mình nói cao thượng dễ chứ làm không được. I'm telling you, it's easier to talk about loftiness, but it's much harder to execute it, to practice it. Yes, Thomas. What we talked about the heaven. I was just wondering if it's, because it said it's very hard to get a human rebirth. Is it easier to get a rebirth in the heavens than the humans? No. It's much harder to be reborn to the heavens than in the human realm. Câu hỏi là cái dễ sanh vào cái quả trời á, nó dễ hơn là sanh vào quả người là không? Tôi nói không có đâu. Muốn sanh quả trời nó khó hơn sanh làm con người. Why is that? Tại sao như vậy? Tại sao sanh làm quả trời nó khó hơn sanh làm con người? Why? Cần nhiều phước hơn. Làm trời là nhiều phước hơn quả người nhiều. In you born to the heavens, you need a high level of blessings than the human realm. Because in the heavens, you have no suffering. In human realm, you have suffering. Tại sao nó khác biệt nhau? Tại vì quả trời đó là quý vị có nhiều phước quá để lên đó để mà sướng. Quả trời là không có khổ. Okay. Còn cái quả người mình á là nửa sướng, nửa khổ. In the human realm, it's half and half. Half pleasure, half pain. When your wife loves you, it's wonderful. When she scolds you, that's when you're in pain. Hàng như vợ mà thương mình á, là mình sung sướng dễ sợ lắm. Vợ mà mắng mình á, thì mình rầu dễ sợ lắm. Thì vợ mình thường vậy. Buổi sáng thì thương, buổi chiều thì mắng. So that is what the wives do to the husband. In the morning, they're loving. In the afternoon, they temperamental. No, not guys. Guys are never temperamental. Never, ever.
Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? All right. All right. So let's move on to the next slide. I wanted to talk more, but since I want to move on and not dwell into too many details. Mình sẽ nói tiếp tục sau. Okay. What about those who do not believe in the Pureland Dharma door? Có những người mà không tin vào pháp môn tịnh độ thì sao? For example, this is particular those who believes in the wrong stuff. Đây là đang bàn về những cái người mà cái lòng tin, họ tin vào cái chuyện sai lầm mà không biết. This happens to a lot of people. They spend their entire life living and they have the wrong beliefs. Có nhiều người sống cả cuộc đời mà có đặt cái lòng tin vào cái chỗ sai lầm. For example, in particular, I'm not talking about evil people. Tôi không nói chuyện về những người ác nha. Tôi nói những người thiện. I'm talking about good people here. Okay? These people, they're good people and they believe, they just happen to believe in the wrong stuff. Người này người thiện, người sống rất là đàng hoàng, người sống rất là lương thiện, rất là tốt lành. Từ cái khổ của họ tin vào cái chỗ sai lầm. Okay? For example, there's a group of people who do not know how to cultivate, or they cultivate the wrong externalist Dharma doors. Okay? And they certainly will have no chance for rebirth. Có một cái nhóm người đó mà họ không biết tu, họ không hiểu sự quan trọng của tu hành. Okay? Hoặc là họ tu những pháp môn sai lầm, nhưng họ theo những cái ngoại đạo. Okay? Thì như vậy họ sẽ đắc những cái sự hiểu nó sai lầm và họ rất khó mà đắc vãng sanh. Okay. Or those who practice meditation or chant, therefore they obtain the proper wisdom. They have no deviant wisdom. Whether they have kung fu is high or low, the higher level kung fu will give them a deeper level of samadhi. The low level kung fu will give a shallower level of kind of samadhi. Even those people who have samadhi power, they still have no real assurance at all, no insurance. At the time of death, the habit energies may rise and get them into trouble. Ngược lại có những người mà biết theo Phật Pháp, biết tu theo Phật Pháp, họ tu thiền, tức có nghĩa họ biết khai có cái phương pháp để mở những cái chiêu hệ chân chính, một chiêu hệ mà không phải là tà. Thì những người này hoặc là họ có thể có định lực, tức là có công phu khá cao, hoặc là có người không có định lực, hoặc là có nghĩa là công phu hơi thấp, thì họ vẫn chưa có cái sự không có cái sự chắc chắn nào hết. Tại sao như vậy? Tại vì lúc mà chết đó, thì những cái tập khí đó mà nó có thể thành thục, nó ác duyên nó thành thục, thì lúc đó họ sẽ bị đọa, họ sẽ bị lạc đường. Okay. Any questions? Ai thắc mắc chuyện này không? Okay. The point here is while we are alive, lúc chúng ta còn sống thì chúng ta có nghĩ còn có cái cơ hội để mà làm tự chủ với cuộc đời của mình. Chúng ta mỗi người đều hãnh diện là chúng ta có một cái sự tự chủ của cuộc đời chúng ta. Let's remind ourselves when we are alive, we're proud of the fact we have a certain level amount of self-control, of our destiny. It's only when we die that's when it's a new ball game. All of us are ill prepared
or have the tools to cope with those extremely dangerous conditions. Thành quý vị phải nhớ rằng khi mà chết á, là cái lúc mà cái hoàn cảnh nó hoàn toàn nó khác, mà hoàn toàn chúng ta thiếu cái sự tự chủ, nhất là không đủ cái sự hiểu biết, không đủ cái sức lực để mà đối phó cái sự nguy hiểm lúc đó. Okay, and this is what I fault the worldly knowledge, the worldly wisdom. Cái đó là cái tôi mà chỉ trích cái sự hiểu biết và cái sự trí huệ của người thế gian ở đó đó. Người ta không có chuẩn bị cho cái chết của người ta. They are very ill prepared for the time of death. Very, very ill prepared. Thiếu sự sửa soạn, thiếu cái sự chuẩn bị. Okay? Bao nhiêu cái sức của họ là để đầu tư vào cho cuộc sống. Họ không dám nhìn cái chết. Worldly people, they invest huge amount of resources on living. And they barely spend enough resources to prepare for death. Cái người phàm phu đó, người ta bỏ quá nhiều cái tài nguyên để đầu tư vào cái sự sống của mình và không chịu đầu tư vào cái chết của mình. Does it ring a bell? Nghe quen thuộc không? Yes. A lot of Christians make pretty significant donations to their churches. Yes. I don't know how much help that is, but they do. Yes. They do that in preparation. Right. Which is a good thing to do. Okay. Còn ông đang nói là những người Công giáo người ta bỏ rất nhiều tiền để đầu tư vào cái sự sinh lên cõi trời của họ. Tôi nói đó là chuyện rất hay, chuyện nên làm. Okay. The only fault with that is that it's under the false assumption that being born to the heavens is ultimate. It's not. Okay. Cái tôi chỉ trích cho họ thôi đó, ở chỗ là họ đầu tư như là làm chuyện rất là nên làm, nhưng cái sự đầu tư đó nó vẫn chưa là rốt ráo. Cái đầu tư mà để mà cầu sanh vào cái quả trời đó chưa phải là tốt nhất cho họ. It's not the best possible destiny for them. Okay? And that's the fallacy of such beliefs. They don't understand, they don't have the entire picture yet. That's why my premise of cultivation is I want as broad as a vision, as a picture as possible. I will not settle for less. I refuse to settle for less. If I know of a brilliant teacher, I will go for that teacher. I will not settle for second best. Chẳng hạn như quý vị hiểu cái đó, cái sự mà cẩn thận, quý vị phải hiểu cái sự lựa chọn của mình đó. Tại vì khi mình chưa hiểu được, thấy được cái tất cả cái sự thật đó, tất cả cái câu chuyện đó, thành ra cái sự quyết định của mình đó, nó vẫn, cái sự lựa chọn của mình đó, nó vẫn chưa phải là tốt nhất cho chúng ta. Thành bởi cái chủ trương chúng tôi là vậy đó. Okay. Là chúng tôi, cá nhân tôi chủ trương đó, là tôi học cái gì mà hay nhất, cái gì mà thầy nào mà giỏi nhất tôi học. Tôi không chịu học cái gì mà dở hơn, hoặc ông thầy dở hơn, tôi không chịu học đâu. Okay. So, tại vì bởi vậy chúng ta có cái trách nhiệm là phải không thể nào núp trong cái xó này chúng ta hoài được, mà mình phải mạnh dạn, mình chạy ra coi thử ra sao để mình cho ta thấy được cái sự cái nhãn quan của mình, để chia sẻ cái nhãn quan mình với người khác thôi. Không có nghĩa mình sẽ thành công, có thể mình sẽ thất bại, nhưng cái tâm mình là tâm muốn chia sẻ cái nhìn của mình để giúp người ta thấy có một cái là có gì khác nó rộng hơn thôi. Người ta tin như là chuyện người ta. Cái tâm mình chỉ muốn chia sẻ cái đó thôi. Okay? Because that's why this is one of the reasons why I chose to take a chance and wade into
expose myself and venture to an area that I don't know about in order for me to get on TV and go to Bosa when I really don't have all the details yet. But in order to take a chance to share our understanding, our vision, so that people see that Buddhism is a little bit more broader than they thought it was the case. Okay? Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yeah. Mm-hmm. Đúng rồi. Đó là tại vì họ đầu tư như vậy, tại vì họ được dạy rằng họ đầu tư như vậy là vĩnh cửu. Cho nên mà họ nói là đầu tư như vậy, mày đầu tư như vậy được 10 triệu năm á, thì họ đâu có chịu đầu tư đâu. Đúng không? Cái người khôn sẽ hỏi ngay lập tức, người khôn trong tôn giáo sẽ hỏi ngay là 60 triệu năm chuyện gì xảy ra. Thành họ hơi bị mê hoặc một tí. Họ nói là cái đó thành vĩnh cửu, họ mới chịu đầu tư. Okay. Ta dầm chân lại cho. Yeah. So she says that first of all, the other faith that text subscribes to aspires to be reborn to the heavens, and they don't realize it's only temporary. I said that's because they are somehow convinced that it's permanent, when it's not the case. If they were told that if you're reborn to the heavens, you may be there for 10 million years, okay, only, then the smart one would then ask the question, what happens after 10 million years to me? So that's why they have to tell you that it's permanent. Yeah. That's the only way to get them to invest. Okay, yeah. And then she says not only the other faith, but also she's been to a lot of these Chan schools, Chan temples, and they teach them Chan and bring them to a certain level only, and they don't get any further than that. It's not that much better. Ngược lại, còn Ngân nói rất là đúng. Những cái chỗ khác mà dạy hướng dẫn người Phật tử như vậy mà chưa không thể nào chỉ con đường người ta đi con đường rốt ráo đó, thì như vậy thiệt ra cũng không tốt hơn cái bên kia bao nhiêu đâu. Sự thật là vậy. Thành ra chủ trương của chùa mình là mình muốn chỉ Phật tử tới con đường rốt ráo luôn. Nhiều khi mình không đủ sức dẫn họ tới đó, nhưng đều mình nói là có cái gì rốt ráo mà phải tìm cái rốt ráo, chứ đừng có chịu. Thì tôi nói hồi nãy cái tâm thần thương vậy, và tôi không cho quý vị luôn đó, là nếu như mà quý vị tu mà không được rốt ráo đó, ok, là phải tìm cho tới con đường rốt ráo mà tu, chứ không được chịu cam chịu, ok. So when I told you earlier about my attitude is that I want the biggest, broadest picture and I want to go all the way, it's not only for myself, for you as well. Because if you come to a temple and they show you the way and somehow it's unable to bring you all the way to the end, to the ultimate, then I don't think you should settle for it. I really don't. Okay? So our objective is not so much that to guarantee you to go all the way. Our objective is to remind you there's something called enlightenment, there's something higher called Buddhahood. And you should strive for that. Don't settle for anything less. If anyone tells you that, you should go back
to this world here by using a particular Dharma door so that you become a better human being, a higher level Sangha, a higher level monk. I say, bunk. I wouldn't go for it. Chẳng hạn như có người nói quý vị, tu pháp môn này đi. Quý vị sẽ nhờ pháp môn này, khi mà chết tôi có phương pháp để quý vị đắc được về trở lại làm con người, mà con người này giàu có hơn, sang trọng hơn, thành công hơn. Thì tôi nói là tôi không chịu đâu. Tại pháp môn nó chưa phải pháp môn rốt ráo. Tu để làm người làm cái gì? Why would you want to cultivate and become a human again? What for? It's nonsense. Those of you who know, understand which Dharma door I'm referring to. Những người mà hiểu đó, biết cái pháp môn tôi nói pháp môn của ai không? Okay? It's not ultimate. I wouldn't wait for it. You know what I mean? You. I refuse to do those things. It's use your brains. Is it ultimate? The only thing ultimate in this universe is Buddhahood or enlightenment. Cái mà rốt ráo nhất trong cái vũ trụ này, cái gọi là giác ngộ và Phật quả. Bất cứ cái gì mà dưới cái đó không phải là rốt ráo. Anything below enlightenment, anything below Buddhahood, not worth it to me. Okay? That's my message to you today. Đó là cái tôi muốn nhấn mạnh cho vị ngày hôm nay đó. Okay? Don't settle for anything less than that. Nhất định không chịu chấp nhận cái gì thấp hơn cái đó. Okay? Yes, Vicky. And so Pureland is also something for us to then, it's separate from Buddhahood and enlightenment. Pureland is enlightenment and Buddhahood. Next lifetime. Okay, this lifetime is too late for us. But next lifetime, if somehow we manage to obtain rebirth, that's it, baby. That's it. No more pain and suffering. No more uncertainty. It's guaranteed Buddhahood. It's guaranteed. The Buddha, this is Amitabha Buddha's guarantee, not mine. If I guarantee for you, don't believe me. But this is the Buddha's guarantee. Is it clear? So this is why what makes the Pureland Dharma door so wonderful. Because for those of us who are still very attached to this world, who still want things, and who still enjoy in defilements, thành ra cái pháp môn tịnh độ nó đặc biệt dễ sợ lắm. Cho những cái người như chúng ta, phàm phu còn phàm phu, còn tham lam, okay? Còn thích cái chuyện ô uế, okay? We still have an escape mechanism, vẫn còn cách thoát được. Okay? I cannot talk you out of your defiled worldly pursuits. Những cái người mà thầy nói nhẽ giảng chừng nào nó cũng nhầm gì hết, nhất định đó là đeo đuổi những cái chuyện mà bất tịnh và những cái thế sự bất tịnh. Okay? Then you should invest in your rebirth chances. Thành quý vị nên đầu tư vào cái sự vãng sanh của mình. Nếu đầu tư, chỉ biết đầu tư, and I'm talking about those of you who are very blessed. Tôi đừng nói nêu ra những cái người mà thực sự có phước báo rất là lớn. Thì họ là những cái người sẽ sẵn sàng đầu tư lớn lao về cái vãng sanh của mình. I'm telling you that those of you who are very blessed are the ones who invest heavily into your rebirth. Okay? Cái người có phước báo cũng như hiểu cái này ngay lập tức. Those who are blessed understand this immediately. Those who are not blessed, sit down and think. Let me think about this. Mấy người mà chưa đủ phước á, tôi mới nói câu đó thì đúng ngồi suy nghĩ. Biết ông thầy nói những có nghĩa là gì?
What does it mean heavily? Có nhiều người nói với đầu tư mà nặng nề nghĩa là sao ha? Yeah. Always in trouble, I know. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. 429. Có kể câu chuyện cho quý vị nghe. There's an anecdote to we can share with you. In the Tang Dynasty, at the temple called Hui Lin, meaning it's kindness forest. Thời Đường bên Trung Hoa đó, the Tang Dynasty is a dynasty where Buddhism prospered. Thời Đường là cái thời mà Phật giáo rất là thịnh. Because all the emperors, almost all the emperors during the Tang Dynasty believed in Buddhism. Hồi đó đó, ở thời Đường đó là phần lớn, đa số những cái vị hoàng đế đó, bên Tàu, bên Trung Hoa đó đều tin tưởng vào Phật pháp. Họ ủng hộ Phật pháp rất là nồng nhiệt. They greatly supported Buddhism in China. Okay. And they built a lot of temples and allow a lot of people to live a home life. Họ xây cất rất nhiều chùa, họ cho phép rất nhiều người xuất gia. Okay, and I hope that in America nowadays, the people who truly want to do good to this country, okay, they should invest heavily into building more temples. Chẳng hạn như tôi nói như vậy, tại sao tôi nói như vậy? Trong cái thời buổi kinh tế nó khó khăn của cái xứ này nữa, okay, thì tôi khuyên những cái người mà thực sự mà có giàu có tiền bạc của cải đó, thì tôi khuyên họ là nên bỏ tiền ra mà xây chùa và giúp người ta tu hành. Build temples and help others cultivate. That's how you can really help this country. Đây là cái bí mật mà quý vị thật sự mà muốn giúp cái nước này đó, làm như vậy sẽ giúp rất là lớn lao. Okay. Hồi đó ở cái chùa Huệ Lâm, there is a monk called Yuan Dở. Hồi đó có một cái vị hòa thượng tên là Viên Trạch. I'm not sure in Vietnamese. I need to translate to Vietnamese. Tôi giảng dịch cái này tiếng Việt. Xin lỗi, tôi không sẽ soạn. And then he have a very good friend who's a lay person called Lý Yuan. Thì ông hòa thượng Viên Trạch đó có một cái người bạn cư sĩ rất là thân tình. And this lay person, Mr. Lee, didn't have to work. He's quite well off, so he was often he was self-sufficient. Therefore, he hangs around at the temple quite often. Thành ông Lý này là ông không cần phải làm việc, ông đủ tiền sống rồi. Thành ra ông thường tới chùa. And one day they both wished to go to Mount Mễ. Thì một ngày kia hai người đều quyết định đi tới viếng thăm cái núi Nga Mi. And Mr. Lee, the layman, wanted to go through a state called Jingzhou, but the monk wanted to go through the valley, meaning that they have to go through the capital. Thì ông Lý đó thì muốn đi qua một cái tiểu bang đó. Ngược lại cái người hòa thượng đó, thì thích đi qua cái thung lũng, có nghĩa là phải đi qua cái thủ đô. And Mr. Lee is a lay person
But he's no longer interested in worldly affairs, and therefore he did not wish to enter the capital. Ông Lý đó là mặc dầu là người cư sĩ, nhưng đều đã rút lui vào những cái thế sự rồi, không muốn màng những thế sự nữa, thành không muốn đi vào thủ đô làm cái gì cả. So he didn't want to stop by the capital at all. What does it tell you? Quý vị thấy sao? Cái người cư sĩ này đó là không phải là người tầm thường đâu. This tells you, this is a clear indication, this Mr. Lý here is no ordinary lay person. Okay? Just because he doesn't become a left form person doesn't mean that he's necessarily a regular lay person. Mặc dầu cái người là người cư sĩ không xuất gia, đều không có nghĩa là người này là không có hiểu pháp người xuất gia. Thành tới chùa để mà tu pháp người xuất gia. So he showed up at the temple to practice the left form people's dharma as a lay person. Tới cái chùa để tu pháp người xuất gia, mang cái lốt của người tại gia. Ngẫm như sợ không? You see how subtle the story is. Buddhism is wide open. You can show up at the temple and practice the platform people's dharma as a lay person. Người tại gia có quyền tu cái pháp người xuất gia tại chùa. I see a lot of people say, that's what I want to do. Có những người tại gia bỗng nhiên có một cái ánh sáng, đèn sáng, mỗi sáng trong đầu. Nó, tại sao tôi không làm như vậy được? You can still have hair. Vẫn còn tóc. You still have a car. Vẫn còn chiếc xe. You can go and have boba drinks anytime you feel like it. Quý vị có thể ra mua ăn cà lem. Lúc nào muốn ăn cà lem đi mua, leo lên xe lái ăn cà lem thôi. Okay. Isn't that wonderful? Thấy sung sướng như sao không? So Mr. Monk, Mr. Master Duyện, nhưng đều hòa thượng Viên mới nhường chiều bạn mình, thành ra đi ngang qua né cái thủ đô. So they both decided to avoid going through the valley and avoid the capital, going through the capital. So one day, as they are riding the boat, they saw a woman fetching water on the river. Một ngày kia, họ đứng ở trên thuyền về phía nam đó, thì họ thấy một cái người phụ nữ đang múc nước ở trong sông. As soon as the monk saw that woman, he cried. Khi mà hòa thượng mà thấy cái bà phụ nữ đó khóc ròng, ông ta khóc ròng. Okay? So his friend, his layperson friend, was very surprised and asked him, "Why did you cry?" Thành cái ông Lý đó, rất là ngạc nhiên. Nó trời, một cái người hòa thượng, là một người không còn tình cảm nữa, bỗng nhiên thấy một người dưng nước lạ, bỗng nhiên khóc ròng. Có chuyện gì xảy ra lạ dữ vậy? So the monk says, because this is a layman's very surprised. Says monks are supposed to be not emotional anymore, and yet he saw this stranger woman, and he cried and cried and cried uncontrollably. So the monk explained. He says that woman has been expecting for 3 years, and the monk, myself, I was 3 years late in becoming her child. Thành ra cái ông hòa thượng đó, mới nói rằng là cái bà phụ nữ này, cái ông này có thần thông, nói cái gì biết. Bà phụ nữ này là bà đã đợi tôi cả 3 năm rồi, mà tôi tới trễ 3 năm rồi. So you can tell this monk here has spiritual penetration.
he says, this woman here has been waiting for me to become her child for 3 years now. Okay? And the monk continued. He says, if I didn't see her, out of sight, out of mind, it wouldn't matter at all. However, since I saw her, I could no longer make her wait. Thành ông hòa thượng mới nói tiếp, nếu như mà tôi không gặp cái bà này thì không sao hết, tôi nó không quan trọng. Nhưng ngày hôm nay là gặp rồi, cái duyên nó tới rồi, không thể nào đợi được nữa. And the monk said, the master says, he says, I wish his friend would arrive to visit the child, and there will be a smile as a proof. Thành ra cái người hòa thượng mới nói là ông nên tới thăm cái người bà này, cái bà này vài ngày nữa, rồi sẽ lúc đó sẽ có một cái nụ cười để chứng minh cho quý vị thấy, để chứng nhận cái chuyện này. Okay, mysterious, huh? See, this story, Buddhist story, has mystery, has spiritual penetrations, has sex, has birth. Quý vị thấy cái chuyện Phật giáo đâu phải là cái chuyện nhàm đâu. Người Phật giáo này có cái chuyện tình dục, cái chuyện sinh sản ở trong, có cái chuyện ly kỳ, và có cái chuyện thần thông ở trong. We on slide 430, mình ở cái tấm 430. 13 years later. 13 năm sau. Okay. Outside of the Tibet temple in Kangzhou, they met again. Thì 13 năm sau á, thì ngoài cái thiên trúc tự ở bên Khang Châu á, thì họ gặp lại, hai người bạn gặp lại với nhau. Mr. Lee was sad and grieved. Cái ông Lý đó, buồn và âu sầu lắm. And the Dao Master Yuan bathed and passed away that night. Thì cái ngài hòa thượng đó, hòa thượng Viên đó, mới tắm sạch, mặc áo mới vào, mặc áo sạch vào, xong tối đó viên tịch. 3 days later, Mr. Lee went over and visited the family. Thì 3 ngày sau, cái ông Lý đó mới tới viếng thăm cái gia đình đó. And a child, the newly born child, smiled at him. Thì lúc đó cái đứa bé nó mới sinh ra, nhìn ổng mà cười. Okay, and that Mr. Lee understood that it was a signal that Master Yuan went to that family. Thành ra ông Lý lập tức hiểu ngay rằng cái đó là bằng chứng rằng là ông hòa thượng đã vãng sanh vào cái nhà đó rồi, đã sanh vào cái nhà đó rồi. Candera. All right. Okay. Sorry about that. I was correcting some of the ugliness and typos here. And so Mr. Lee understood that the monk who was born into the family. Tại lúc đó ông Lý mới lập tức hiểu rằng, ngộ rằng là cái ngài hòa thượng đó đã sinh vào cái gia đình đó rồi. And
And after the monks' funerals, Mr. Lee returned to the temple. Rồi sau khi một hòa thượng đó hỏa táng cho hòa thượng xong, rồi ông Lý mới trở về lại cái nhà chùa. Rồi 13 năm sau nữa, rồi ông Lý mới trở về cái chỗ đi họp ở cái chỗ bên Hàng Châu đó. So 13 years later, Mr. Lee went for a meeting in Hangzhou. He ran into a kid tending buffaloes who was reciting a poem. Thì gặp được một cái đứa trẻ nó đang chăn trâu, chăn trâu. Thì đứa trẻ đó gặp ông một cái thì ngâm một cái bài thơ. When the kid saw Mr. Lee, the kid recited a poem. He says, the vows made from 3 consecutive lives are to be resolved. Thì đứa trẻ nó nói bài thơ, ngâm nga, nói rằng mình đã hẹn nhau, mình đã lập lời thề 3 kiếp rồi, 3 đời rồi. Okay? Là 3 đời liên tiếp là mình lập lời thề trên cái tảng đá đó. And we used to enjoy together the moon and taste the wind, but now it's no longer sensible to bring it up, meaning that he is very nostalgic for the old times, all the great times, grand times they had together as the best of friends. Thành nói rằng chúng ta đã thường ngắm trăng và nếm cái gió, và hiện bây giờ thì nói là chỉ buồn thì nhớ thôi, tại nó không thể làm được nữa. Cái nghĩa là nhớ những cái thời gian mà họ đã cùng hưởng thụ, vui vẻ với nhau, sống chung với nhau, tu chung với nhau. Okay. And he says, I am ashamed of my old acquaintance has come so far to see me. Thì cái bài thơ mới ngâm nga tiếp. Tôi rất là thẹn là để làm cho cái người bạn cũ của tôi đó phải đi xa để mới gặp tôi được. This body may be different, but my soul is still the same. Thì nói cái thân này, mặc dù cái thân nó đổi rồi, nhưng cái tâm của tôi nó vẫn như trước. Có nghĩa là cái tình cảm của tôi với bạn tôi nó hoàn toàn không thay đổi. In other words, the deep feelings, the deep friendship I have for my friend hasn't changed. It's still the same as before. Yeah. So Mr. Lee said, immediately asked. Thì ông Lý lập tức hỏi, thầy Viên, thầy có khỏe không? So he said, Master Yen, are you well? And the boy says, Mr. Lee, you man of your words indeed. Thành cái đứa trẻ trắng trâu mới nói là, ông Lý, ông thiệt là người biết giữ lời. Lần đầu gặp nhau biết tên nhau. Since the first time they met, and then they know each other's name. So the boy said, the worldly conditions have not ended yet, and this is how we have to meet again today. Thì mấy đứa trẻ mới nói là cái duyên thế sự này, cái duyên của cõi trần này, nó chưa liễu này. Thành ra ngày hôm nay chúng ta lại gặp nhau lại. And he says, we only have to sincerely cultivate without laziness and could naturally, again, we mutually meet again. Cái đứa trẻ vẫn là còn bền rì lắm, nói là chúng ta chỉ cần thành tâm mà tu hành, không có tinh tấn mà tu hành, thì đương nhiên sẽ gặp nhau lại. And then that boy recited another verse, đọc một cái câu thơ khác, nói rằng saying that whether it's prior body or a later body, life is very busy. Nói rằng cuộc sống cái thân trước hoặc cái thân này, cuộc sống khi nào nó cũng rất bận rộn. Does it ring a bell? Life is so busy for all of us. Cuộc sống ai cũng rất bận rộn.
It would be very sad to speak of the causes and conditions. Thành ra nói là cái chuyện mà bàn về chuyện nhân duyên thì không có gì vui mà bàn đâu. This section in Chinese, I'm not sure it refers to something in Chinese. I'm not sure I understand. I'm still keep it here in Chinese and Vietnamese so that maybe in the future somebody will help explain it to us. Cái phần còn lại của cái câu thơ tôi không rõ lắm, tại vì câu thơ cổ văn mà nhắc những cái chuyện trích những cái sự kiện trong quá khứ trong văn chương người Hoa mà tôi không hiểu được. Thành ra tôi để nguyên đó để cho sau này trong tương lai có ai mà người hỏi cái hiểu cổ văn đó sẽ giảng cho chúng ta biết. Không sao hết, mình không biết thì nói mình không biết. It's okay to admit that you don't know everything. Hopefully our knowledge will be amended. Trong tương lai hy vọng sẽ được giải thích thêm. And after the verse, the boy disappeared and Mr. Lee returned to the temple. Thành ra sau đọc xong cái câu thơ đó rồi thì đứa trẻ chăn trâu đó biến mất và ông Lý lủi thủi đi về chùa. Okay? Thành ra sao như vậy? So the moral story is that do be careful not to let worldly conditions to bring you back time and times again to this world. Okay. Thành nhắc cái câu chuyện này để cái vị thấy cẩn thận đừng có để những cái thế sự, nhân duyên thế sự khiến chúng ta phải trở về cõi này. Tiếp tục trở về hoài, không chạy đâu được. It seems to be such a not good use of our time and efforts. Làm như vậy thì ra phí thì giờ của mình, phí cái phước báo của mình. Okay? This refers to the story of people who are high-level cultivators, very sincere cultivators, and yet they have not cultivated the ultimate Dharma yet, even within Buddhism. Đây câu chuyện để cho quý vị thấy những cái người này, mặc dù họ tu theo Phật giáo, họ tu những phương pháp Phật giáo, nhưng đều họ tu những cái pháp môn nó không được rốt ráo, thành cuối cùng họ vẫn chưa được cái giải thoát, họ cứ luẩn quẩn trong cái vòng luân hồi hoài. These are superior people. Đây là những người tu hành rất là giỏi, rất có nhiều phước báo, very blessed people, and yet they haven't cultivated the ultimate Dharma door yet. Họ vẫn chưa tu cái pháp môn rốt ráo này, vẫn chưa được giải thoát. And this is what differentiates us from a lot of other temples. Cái này là sự khác biệt của chùa mình với chùa khác. Ở chỗ là chúng ta chủ trương tu để đắc giải thoát, chứ không phải tu để mà tu. That's why I advocate cultivation for the sake of obtaining liberation, not for the sake of cultivating. Okay? I advocate cultivation to become bodhisattvas and Buddhas, or obtain rebirth. Chủ trương chúng tôi là muốn tu để thành Bồ Tát, thành Phật. Mà nếu không được thì đắc vãng sanh. Cái đó mới là xứng đáng. That is worthwhile goals. Cái mục tiêu nó quan trọng. Your goals are very important. Your goals determine the path you take. Cái mục tiêu đó mình chọn đó nó ảnh hưởng tới cái pháp môn chúng ta lựa chọn để mà tu. If you set the wrong goals, you will not make it. Quý vị chọn mà sai, mục tiêu sai, quý vị sẽ không đắc được giải thoát đâu. Any questions? Ai thắc mắc gì không? I ask all of you to be always aware
of your goals. Thành tôi nhắc quý vị lại, phải hiểu, phải nhớ lại, tự nhắc mình đó, tự hỏi mình đó, cái mục tiêu mình là cái gì. And you keep your goals in sight. Phải nhìn cái mục tiêu, khi nào cũng luôn luôn nhớ mục tiêu của mình. Okay? Because if you keep your goal in sight, chances are that are very good you can get there. Tại vì nếu thực sự quý vị mà thấy cái mục tiêu nó rõ ràng trong tâm của mình đó, thì tôi tin rằng đó, quý vị rất có nhiều cái cơ hội để mà đạt tới cái mục tiêu đó. Okay? People don't make it because they are unclear about their objectives. Thành có những người mà người ta không đạt tới mục tiêu đó tại vì họ không có rõ, mục tiêu họ không có rõ ràng. Okay? There's some people who says, I want to live and help others. Có những người cũng sống nói tôi muốn giúp người, giúp đời. I asked immediately, I said, how does helping others, how does helping society liberate you? Tôi hỏi ngay lập tức, những cái người mà muốn giúp đời, giúp người đó, mục tiêu như vậy á, nó có liên quan gì tới với sự giải thoát của quý vị? You need to reset your goals properly. Thành quý vị cần suy xét lại cái mục tiêu của mình. Any questions? Lưu Trình, 有问题吗？老师，那为什么他会出世做他的儿子？是不是他们两方面都有牵挂，他才不会到别的地方去？对。They choose the wrong goals. Hai cái vị tu hành có trình độ này đó, chọn lầm đường, chọn lầm cái mục tiêu. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, Jimmy. It's not clear whether he had any choices. Okay? But to me, appears that it seems to me that to spend your life and going through so much hassle without a clear purpose is rather unfortunate. You know, these people have made a lot of sacrifices cultivating a temple. Cultivating a temple is a very, very difficult thing to do. It's not easy at all. Okay. Cái người hỏi là có người ta có cái sự lựa chọn nào? Tôi nói tôi không biết rõ. Nhưng tôi chỉ nói rằng những cái người là những cái người rất là đặc biệt, là họ bỏ cái giờ đầu tư vào tu hành rất là khó, rất là tinh tấn trong một cái hoàn cảnh của cái chùa đó, là không phải là dễ đâu. Thành họ sẵn sàng làm như vậy, mà cuối cùng họ vẫn bị luẩn quẩn trong cái vòng luân hồi hoài, thì nó quá đáng tiếc này. To me, it's such a great shame. Okay, that they didn't take. That if I were them, I would have cultivated a Pureland Dharma door
where I try to get out of this thing here instead of going back and recycle through the wheel of reincarnation. What for? If you notice from the story, they don't really have anything big or significant to contribute to society except cultivating themselves. Yes? It seems a kind of wistful acceptance that that's the way things are, that they're just going around in circles and that's it. Yeah, that's the idea behind the story. So people don't stress, don't understand the importance of escaping the wheel, avoiding the wheel. They have no idea of doing it. That's right. The thing is they accept it. That's right. You see, in our temple, I keep on reminding you that it's important to get out of the wheel as quickly as possible. As soon as possible. You have to plant the seeds to get out. Okay? And your hunch is right. It seems from the story, they don't have that sense of urgency at all. No. They make vows for 3 consecutive lives. Remember? The vows made on 3 consecutive lives? They vow to meet each other again. That's how deep the friendships are. But then, if you're really good to your friend, is that the best way to be a good friend? I don't think so. Cái chuyện đó khi mình đọc nghe câu chuyện này đó, cái mà quý vị tôi hy vọng quý vị thấy được cái chuyện này là hai cái người là người tu hành, căn cơ rất là cao, có thể tu hành được lâu như vậy. Một người hòa thượng, một người là cư sĩ, không phải là người tầm thường. Mà cái tình bạn bè họ nó khăng khít, rất là sâu đậm. Thành họ nguyện trong cái bài thơ đó, nguyện là 3 đời rồi, đời trước, đời nay và đời sau sẽ gặp nhau lại để làm bạn với nhau. Thì mình tự hỏi lại, cái người sao mà kỳ dữ, cái bạn mình tốt như vậy, tại sao thiệt sự mình tốt với bạn mình, tại sao mình gặp họ làm cái gì? If you're so good to your friend, don't you wish your friend obtain rebirth and not see you again? Wouldn't your friend be better off? Cái gì nghĩ cho coi, thiệt sự mình thương bạn mình á, không phải mình muốn bạn mình thoát cái vòng luân hồi này, đừng có gặp mình nữa, nó còn có lý hơn không? Đúng không? Thành ra cái sự họ có công phu tu, họ thiếu cái sự trí huệ, họ không có cái pháp môn, họ không hiểu được cái pháp rốt ráo. This is the problem when you cultivate. You have the proper goals. Yes. No. She says, maybe the Pureland didn't exist before, so he had no choice. Thời đường thì có rồi em ơi. I said, during the Yuan, the Tang dynasty, the Purelands already. Any other questions? Yes. I have a comment that in Western societies today, the idea of reincarnation is really pretty widespread. I bet half of the people believes it. Yeah. A lot of people believe it, but they don't really have. That's as far as it goes. Yeah. They're always obsessing about who they were in some previous life, and maybe who they might be in the next life. Yeah. Even that's a little bit advanced. They mostly just worry about how illustrious they were in their previous existence. Yeah, they worry about the glory and so on. Yeah. Let me tell you the thing I'm very proud of. One person I know, I says, let's meet again next lifetime. Tôi kể chuyện cái gì nghe này, cái chuyện rất tu hãnh diện. Cái người tu chung đó, tôi nói người này, cuộc đời này nó thú vị quá. Thôi, kiếp sau mình gặp nhau để mình tu tiếp. Yeah. You know what she said? Cô nói sao? Bà mà nói sao? Bà nói, thầy giỡn mặt với tôi hả? Tôi về cây Phương Thực Lạc, tôi không gặp thầy nữa đâu. I was so proud. You know what that woman told me? She said, "Are you kidding me?
I don't want to see you again. I want to go to Western Bliss Pureland. She understands Buddhism. Cái người này hiểu Phật Pháp. This is the difference between the worldly pursuits and transcendental pursuits. Cái này là sự khác biệt giữa thế sự với là xuất thế. These the world people are sticky. They're sticky. You know, the story about these pair of cultivators who are sticky. The friendships, they're so attached to their friends. Cái chuyện này cho quý vị thấy là cái người tu hành, người ta vẫn chưa tìm cái lối giải thoát, ta vẫn còn quý trọng cái tình bạn của họ. Dễ sợ không? Là người cao tăng đó nghe. This is a high level Sangha who still so attached to his friend, his dear friend. Một người cao tăng mà vẫn còn thương mến bạn mình đến độ như vậy. Phải gặp lại cho bạn. Bạn phải tới khi mà tôi sinh ra. Tới để tôi cười cho bạn biết. Tôi đã tới rồi, đừng có lo. See, this monk is so attached to his friend. He says, when I change body, I know the conditions are right for me to change my body. So I will tell you, I made it. You don't have to worry. I will see you later. That's how attached his monk here is to his friend. Isn't that fascinating? Cái việc tưởng tượng chứ coi, một cái người tăng mà còn chấp trước với cái tình bạn như vậy luôn đó. Dễ sợ không? It's a very bad example for all of us. Cái này là một cái ví dụ rất là xấu cho mình, cái gương rất là xấu cho chúng ta. Emotional attachments, cái tình bạn. Yes, Jimmy. You have another type of emotional attachment you want to bring up? Yeah, because they didn't believe in Pureland, unfortunately. Clearly. But that mindset, does it really take a lot to listen to actually even hear what is Pureland? Absolutely. It takes tremendous amount of blessings. It takes even more blessings for you to come to the temple and beat that concept into your head. Say, obtain rebirth. Every month. I'm planting the seeds in your psyche that you have to obtain rebirth, time and time again. There's nothing more important. Thành cô này ông hỏi, không phải như vậy, phải chỉ mà họ lập nguyện gặp nhau ở phương cực lạc nó còn có lý không? Tôi nói đúng. Tại cái người này họ chưa có đủ phước, thành ra họ không hiểu cái sự quan trọng của cái vãng sanh. Okay. Họ không biết cái pháp môn vãng sanh không, mà họ còn cái là phước là khác nữa. Là như quý vị đó tới chùa mỗi tháng ông thầy này ngồi trên này cứ nhắc quý vị hoài, lo tìm cách mà vãng sanh đi, càng sớm càng tốt. Đừng có dại, đừng có tham những cái chuyện thế sự ở đây, không xứng đáng đâu, không bao nhiêu đâu, không có gì đâu. Tham lam làm cái gì? Cái người này người ta đã tu như vậy lâu rồi, người ta có đầy đủ điều kiện để mà tu hành, mà cuối cùng vẫn chưa hiểu được cái sự quan trọng của cái sự vãng sanh, thành vẫn còn bấp bênh như thường. Okay? Any other questions? Cái đó là cái sự quyến luyến tình cảm đó, nó hại chúng ta cho đó. Không phải chuyện tình ái, không phải chuyện bạn bè, cái chuyện mà cuốn quýt cái tình cảm đó, nó kéo mình lại, nó cột mình lại trong cái vòng luân hồi. So and the final message here is you have to pay attention to your emotional attachments. It's your emotional attachments that will bind you and make you recycle in the reincarnation wheel. Okay? Yeah, Quang Nhân. Có gì nói không? Có gì nói không? Okay, we stop here. Không có gì nói, ngừng lại đây.
these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, eating its evil paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born land at utmost bliss. Ta chư Phật Su Sư Li Bồ Sát. Nam mô Ta chư Phật Su Sư Li Bồ Sát. Nam mô Ta chư Phật Su Sư Li Bồ Sát. Nam mô Ta chư Phật Su Sư Li Bồ Sát.